Hello, xin chào, chào mừng các bạn đến với VR Academy. Mình là Zino từ VR Studio và ở video này mình sẽ hướng cho các bạn cách để hiện chatbot khi livestream trên YouTube. Trước tiên thì các bạn vào OBS, bạn bật OBS lên. Thì bây giờ chúng ta sẽ vào trình duyệt và vào website streamlab.com. Đây, và bây giờ chúng ta sẽ login bằng YouTube. Và khi đăng nhập bằng YouTube thì các bạn nhớ chọn đúng channel mà các bạn đang livestream nha. Thì như vậy nó mới bắt đúng được cái chatbot của cái livestream. Thì bây giờ các bạn đang ở trong giao diện dashboard của Streamlabs, các bạn vào mục chatbot. Đây. Đây chính là chatbot. Và bây giờ các bạn sẽ copy cái đường link này, các bạn cái đường link nè. Copy này, nhấn copy ngay đây. Và bây giờ các bạn quay lại OBS. Các bạn nhấn chuột phải, các bạn chọn Add, các bạn chọn Browser, các bạn ghi ở đây là chatbot YouTube. Và bây giờ các bạn copy cái đường link đó qua. Mình sẽ để tầm 700 hả? 700 600 700 vậy đó, 500 700 rồi. Trước mình để nó 500 700. Ok. Đây chính là cái chatbot ở trên YouTube. Bây giờ các bạn sẽ livestream. Bây giờ mình sẽ livestream thử xem coi có cái chatbot này nó có hoạt động không nha. Bây giờ mình đang bật livestream lên. Đây chính là cái livestream của mình. Đây, nó đang phát rồi đó. Bây giờ mình sẽ đánh các chữ, ví dụ là hello. Không biết trong OBS nó có hiện không. Đây, các bạn thấy. Đây cái chữ hello này các bạn. Nó đã xuất hiện lên trên cái OBS rồi. Có nghĩa là khi mà có bất kỳ ai chat ở trong bảng chat ở trên YouTube. Và đây chính là cách để add chatbot khi mà livestream trên YouTube. Và hy vọng bạn thích video, để like comment phía dưới nha. Chúc bạn ngày vẻ, hẹn gặp lại các bạn ở video sau.